chiều chiều đang buông hoa sang xinh không, nghe sao tiếng đầm hương nồng tình quê. Về quê anh đây đồng sen thắm mười, ngọt ngào câu hát kia cù hời. Cầm cần con đê bên dòng sông gió đưa nhiều nhàng bồ yêu làm sao bao nhiêu cánh đồng mà nó ngập tràn nơi đây bao lời ca tiếng cười. Nhìn từng con bếp khói bay lòng chiều, bằng lòng đi em ta về quê thưa má thưa ba sang năm chầu cao anh xin nước nàng về dân. Hôm nay đi qua chương trình chơi à. Giờ đi Sài Gòn hả? Dạ. Chừng nào về? Mai mốt mới về hả? Giờ đóng ngoài tránh luôn hả? Trình cha giờ chiều con về hả? Mấy giờ về? Ờ lên Sài Gòn, lát lên Sài Gòn. Nó không cần hả? Nó không cần đòi theo gì hết hả?
Hả? À. Bằng lòng đi em ta về quê thưa má thưa ba sang năm chầu cao anh xin nước nàng về dính. Mai về đón chị Kiều hả? Phải không? Tối thứ sáu hả? Ừ, cảm ơn. Cái ba giờ chưa về cũng vui. Nghe hả? Mà năm bất động. Rồi đi lên đi Sài Gòn có gì lạ lạ mua nha. Không biết. Trời ơi trái cây. Ai đây? Hả? Ai đây có bạn chơi không? Trời đất ơi! Chết phiền tôi à! Tắm giờ hả? Chết phiền tôi à. Trên chiều đang buông ho sang xế không nghe sao xuyến đâm hương nồng tình quê về quê anh đây đồng sen tháng mười còn nào câu hát kia đập cơn con đê bên dòng sông gió đưa nhiều nhàng ô yêu làm sao bao nhiêu cánh đồng mà.